tới từ bé không có gia đình, chỉ sống cùng mẹ tôi với cha mình. Không ai dạy dỗ nên để sống xô, bao nhiêu anh trái thôi lấy để cho giặc sống vỗ. Vẻ đẹp mặn mà lại được trời ban, thông minh khí phách sao không lời than. Giang hồ vốn dĩ cần cái đầu lạnh, không sai không đúng mà chỉ cần kẻ cầm quyền mạnh.